Bản tin COVID-19, ca mắc mới COVID-19 thấp nhất trong vòng một tháng qua. Bộ Y tế cho biết, ngày 20 tháng 9 cả nước ghi nhận 8.668 ca COVID-19 ở trong nước, giảm 1.357 trường hợp so với ngày hôm qua, đặc biệt tại Hà Nội sẽ kết thúc đợt giãn cách lần thứ 4 từ 6 giờ ngày mai. Tính từ 17 giờ ngày 19 tháng 9 đến 17 giờ ngày 20 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.681 ca nhiễm mới, trong đó 13 ca nhập cảnh và 8.668 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.357 ca so với ngày trước đó và là mức thấp nhất trong một tháng trở lại đây tại 38 tỉnh, thành phố. Có 6.154 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.171, Bình Dương, 1.410, Đồng Nai, 869, Long An, 268, Tiền Giang, 211, Kiên Giang, 175, Đắk Lắk, 113, An Giang, 100, Cần Thơ, 48, Quảng Bình, 35, Tây Ninh, 32, Bình Thuận, 28, Đắk Nông, 27, Bình Định, 23, Khánh Hòa, 19, Đồng Tháp, 19, Quảng Ngãi, 16, Phú Yên, 15, Hậu Giang, 10, Cà Mau, 10, Hà Nội, 9, Ninh Thuận, 9, Bạc Liêu, 8, Bà Rịa, Vũng Tàu, 7, Bình Phước, 5, Thừa Thiên Huế, 5, Sóc Trăng, 5, Vĩnh Long, 4, Hà Nam, 3, Đà Nẵng, 3, Quảng Nam, 3, Thanh Hóa, 2, Trà Vinh, 1, Lâm Đồng, 1, Bến Tre, 1, Quảng Trị, 1, Gia Lai, 1, Bắc Ninh, 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bình Dương, giảm 922, Thành phố Hồ Chí Minh, giảm 325, An Giang, giảm 187. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, Đắk Lắk, 113, Tiền Giang, 109, Kiên Giang, 24. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.160 ca ngày, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 695.744 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 7.070 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 691.285 ca, trong đó có 459.147 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 14 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định. Có 6 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai, Bắc Giang, Hà Tĩnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 341.699, Bình Dương 179.705, Đồng Nai 40.842, Long An 30.596, Tiền Giang 13.270. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.821 bệnh nhân khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 464.326 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.521 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.473, thở oxy dòng cao HFNC 854, thở máy không xâm lấn 399, thở máy xâm lấn 766, ECMO 29. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB Việt Nam ghi nhận 215 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 163, Bình Dương 36, Bình Thuận 3, Long An 3, Kiên Giang 3, Đà Nẵng 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Bạc Liêu 1, An Giang 1, Nghệ An 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 234 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 17.305 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, đến nay tổng số liều vaccine đã được tiêm là 34.553.590 liều. Trong đó tiêm một mũi là 27.913.529 liều, tiêm mũi 2 là 6.640.061 liều.